Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Khi tôi thức dậy vào buổi sáng và bật vòi nước, hóa ra là máu. Chưa kịp kêu lên, miệng bị bịt chặt. Giọng nói của bạn trai thì thầm bên tai, đừng lên tiếng. Bên ngoài toàn là thây ma. Phía sau truyền đến mùi máu tanh rất nặng. Tôi quay lại, mới phát hiện toàn bộ áo sơ mi của anh ấy đã bị nhuộm đỏ. Máu trên cổ. Anh cũng bị cắn. Bạn trai Cố Ngôn sắc mặt trắng bệch, giọng nói trầm thấp lại lộ ra sự bình tĩnh cực độ. Anh ra ngoài trước, em khóa cửa lại. Đừng ra. Tuyệt đối không. Tôi nắm lấy tay anh ấy. Sợ hãi và tuyệt vọng. Tiểu Ngữ, em yên tâm, sẽ ổn thôi. Trên bàn có bánh rán sữa đậu nành. Em ăn một chút trước đi, anh sẽ ở ngay bên ngoài. Sẽ không đi đâu. Anh ấy từng chút đẩy tay tôi ra, thái độ rất kiên định. Em không muốn. Em không buông. Thay vào đó nhảy vào vòng tay anh ấy. Tôi không muốn anh ấy đi, ngay cả khi chỉ ở ngoài cửa. Đó cũng là ngăn cách hai thế giới. Anh ấy có thể trở thành một thây ma. Em không sợ. Vậy em sẽ thay đổi cùng anh. Em sẽ không buông tay, chết cũng không buông tay. Anh ấy bất động, sau vài giây im lặng, nhẹ nhàng thở dài. Đối với tôi, anh ấy luôn bất lực. Bột chiên sữa đậu nành trên bàn vẫn còn nóng. Tối qua tôi nói muốn ăn, cho nên sáng sớm anh ấy nhân lúc tôi còn chưa ngủ dậy, đi ra ngoài mua. Tất cả diễn ra quá nhanh. Dường như cả thế giới lập tức bị rơi vào tay thây ma. Trên đường về sau khi mua xong, bị thây ma cắn vào cổ. Nhưng anh ấy vẫn đi qua những con phố bạo loạn. Chạy về. Anh ấy có thể trở thành một thây ma bất cứ lúc nào. Chỉ khi anh ra ngoài thì em mới được an toàn. Mắt của Cố Ngôn đã bắt đầu đỏ lên. Vậy thì sao? Nếu anh thực sự trở thành một thây ma, em không thể sống sót nếu chỉ có một mình trong nhà. Thay vì bị người khác cắn, còn không bằng bị anh cắn. Hơi thở của Cố Ngôn bắt đầu dồn dập, thân thể anh ấy cũng bắt đầu run rẩy. Những vệt máu đỏ trong mắt ngày càng rõ rệt, trông cực kỳ đáng sợ. Anh ổn chứ? Tôi vội vàng đi qua, nhưng lại bị anh ấy cực kỳ thô lỗ đẩy ra. Em không được ra ngoài. Anh ấy vừa nói xong, trước khi tôi kịp phản ứng, anh ấy đã chạy ra khỏi cửa. Cửa bị đập mạnh. Căn bản không thể để tôi nửa điểm kêu. Ngoài cửa truyền đến tiếng kêu đau đớn của anh ấy. Tôi cố mở cửa. Nhưng anh ấy như đang cầu xin tôi nói, Tiểu Ngữ, nghe anh một lần được không? Hãy nghe anh lần này. Anh xin em đừng ra ngoài. Cánh cửa này dường như ngăn cách hai thế giới. Tôi ở trong còn anh ở ngoài. Tôi dựa vào cửa khóc gọi anh, Cố Ngôn. Cố Ngôn, anh có sao không? Không sao. Lúc đầu anh ấy có thể trả lời tôi, cho đến cuối cùng không có động tính. Cố Ngôn, anh có đó không? Tôi khóc và cầu xin anh ấy đáp lại. Nhưng vẫn không có tiếng nói của anh ấy. Cho đến khi có tiếng gầm thấp bên ngoài cửa. Như một con thú dữ tợn. Cố Ngôn là anh à? Cố Ngôn trả lời em có phải là anh không? Tôi nhìn qua mắt mèo. Cố Ngôn quay lưng về phía cửa. Bên cạnh còn có một thây ma. Hơn nữa đang biểu tình với hàm răng khểnh của Cố Ngôn. Cố Ngôn chỉ là định đứng ở đó, như một ngọn núi đứng trước cửa. Chỉ thấy con thây ma kia nhào tới. Trái tim tôi lập tức nhảy đến cổ họng. Cố Ngôn nắm lấy tóc hắn, đập mạnh vào bức tường bên cạnh. Tưởng tượng lớn kèm theo cảnh bùng nổ. Quá đẫm máu. Tôi gần như nôn khan ra. Nhìn thây ma bất động trên mặt đất. Cố Ngôn lúc này mới chậm rãi xoay người. Tôi mới phát hiện đồng tử của anh ấy đã chuyển sang màu trắng, tro tàn. Cố Ngôn cũng đã biến thành zombie. Ngày đầu tiên của ngày tận thế, bạn trai tôi biến thành thây ma. Và tôi chỉ có thể nhìn anh ấy qua đôi mắt mèo. Bốn mắt nhìn nhau. Anh ấy nhếch răng cười tué tét phát ra một tiếng gầm. Rồi quay lưng về phía cửa. Anh ấy không đi, vẫn ở ngoài cửa. Chúng tôi thuê một căn hộ. Ngoài cửa là hành lang dài hẹp. Hàng xóm có rất nhiều người. Bây giờ cách duy nhất tôi có thể nhìn thấy Cố Ngôn. Qua đôi mắt mèo nhỏ này. Vô số lần nhìn ra ngoài đều là bóng lưng của anh ấy. Chưa bao giờ thấy anh ấy quay đầu lại. Như thể đã trở thành một tác phẩm điêu khắc không mệt mỏi. Cố Ngôn. Bốn phía giường như là thi thể. Tôi nhìn chằm chằm vào phía sau đầu anh ấy, cẩn thận hét lên. Anh ấy di chuyển rồi. Anh ấy chậm rãi xoay người. Đôi mắt trắng đang nhìn chằm chằm vào tôi qua đôi mắt mèo. Anh còn nhớ em không? Em là vợ anh.
Anh ở đây để bảo vệ em. Giọng tôi to hơn một chút. Đột nhiên thu hút được một zombie xông tới. Kết quả lại bị Cố Ngôn túm lấy. Tóc đập mạnh vào bức tường đó. Đầu của thây ma trực tiếp bị đập vỡ. Cố Ngôn lại quay lưng về phía tôi. Vẫn là đứng canh cửa như tượng. Nhưng ngay cả khi tôi đã trốn trong nhà, tôi có thể sống sót không? Làm thế nào để làm gì? Trong nhà không còn nước nữa. Bạn trai tôi mua bữa sáng cho tôi. Bị cắn biến thành thây ma, nhưng anh ấy vẫn bảo vệ tôi ở cửa. Ngày đầu tiên của ngày tận thế, nhà đã hết nước và thức ăn rồi. Bình thường không có thói quen dự trữ lương thực, bây giờ không có nước. Chưa kể đồ ăn. Cố Ngôn, nhà hết nước rồi, cũng không có gì để ăn. Tôi nhìn vào mắt mèo và nói với bạn trai bên ngoài. Mặc dù tôi không hy vọng, tôi biết thây mà không có trí tuệ, nhưng lại mong chờ kỳ tích sẽ xuất hiện. Nếu anh ấy có thể hiểu những gì tôi nói thì sao? Mai đến khi trời tối đứng mệt mỏi mới về phòng ngủ. Cứ như vậy trải qua ngày đầu tiên của ngày tận thế. Sáng hôm sau, tôi nhìn thấy một thùng nước khoáng lớn bên trong cửa. Và một đống thức ăn. Chắc là do Cố Ngôn đặt. Anh ấy thật sự hiểu rồi. Tôi vội vàng chạy ra sau cửa nhìn mắt mèo. Cố Ngôn vẫn quay lưng về phía cửa bảo vệ ở cửa. Chồng, anh còn nhớ em đúng không? Tôi thấy anh ấy có một cây gậy bóng chày trong tay. Anh ấy chắc chắn vẫn còn giữ được ý thức con người. Chắc là giọng nói của tôi lại dẫn đến lũ thây ma. Người hàng xóm bên cạnh đã biến thành thây ma, chạy đến chỗ Cố Ngôn. Anh ấy giơ tay vung gậy ra. Thân thể người hàng xóm từ từ trượt xuống đất. Chồng, tôi hạ giọng. Kêu một tiếng, Cố Ngôn chậm rãi quay người. Đôi mắt trắng xám không có chút nhân khí nào, chỉ là lạnh lùng nhìn chằm chằm mắt mèo. Nếu anh còn nhớ em, chỉ cần gật đầu, chỉ ra hiệu một chút cũng được. Tôi bất lực tựa vào cửa. Anh ấy lại chậm rãi quay người đi, để lại bóng lưng cho tôi. Chẳng lẽ anh thật sự không nhớ em sao? Nhìn nước và thức ăn trên mặt đất, tôi chắc là anh hiểu tôi. Cố Ngôn, chắc chắn anh nhớ em đúng không? Nếu anh không trả lời, em sẽ ra ngoài tìm anh. Tay tôi đặt trên tay nắm cửa. Xoay khóa cửa. Anh ấy xoay người, cúi đầu xuống mắt mèo. Tôi sợ hãi và dừng lại. Đôi mắt xám xịt nhìn chằm chằm vào mắt mèo. Nhưng tôi có thể thấy, anh ấy vẫn là Cố Ngôn từng yêu tôi. Cố Ngôn, cửa em không có khóa ngược. Anh có thể vào đây với em không? Nước mắt rơi không kiểm soát được trên khuôn mặt. Ước gì em có thể được ôm trong vòng tay anh. Phía nam còn lại, mùi máu và mùi ăn mòn bên ngoài hành lang. Mạnh hơn. Ngày thứ 3 của ngày tận thế, tôi bị đánh thức bởi mùi khó chịu. Thức dậy thì thấy cửa mở. Cố Ngôn đang nhét đủ loại thức ăn vào. Chồng ơi, tôi phấn khích hét lên. Anh ấy nhìn tôi hung hăng phát ra một trận gầm thấp. Trong mắt anh ấy lộ ra khát vọng, giống như nhìn chằm chằm vào con mồi, làm tôi cảm thấy một chút sợ hãi. Nhưng đó là Cố Ngôn. Chồng. Tôi bất chấp tất cả chạy về phía cửa. Cửa lại bị anh ấy đóng chặt. Tôi chỉ có thể nhìn thấy anh ấy quay lưng về phía cửa qua mắt mèo. Tuy nhiên, tiếng động lớn lại một lần nữa thu hút một thây ma. Xông tới Cố Ngôn, chỉ thấy anh ấy giơ tay lên, lại một phát. Em nhớ anh. Nước mắt không ngừng rơi xuống. Ngày thứ 9 của ngày tận thế, đứng bên cửa sổ đã không còn nghe thấy tiếng kêu của con người. Đường phố đầy những chiếc xe đang cháy, đang cào, suy nghĩ lung tung và tiếng gầm gừ của thây ma. Thỉnh thoảng đi kèm với tiếng cắn nát xương. Tôi không biết tôi còn sống được bao lâu trong ngày tận thế này. Không có Cố Ngôn ngoài cửa, có lẽ tôi đã chót rồi. Nhưng mắt mèo vẫn nhìn thấy bóng lưng của anh ấy, đứng thẳng ở cửa. Xác chết ở hành lang đã bị anh ấy dọn sạch xong rồi, không còn thây ma nữa. Yên lặng làm người ta hoảng sợ. Nhà, hết điện rồi. Thịt anh lấy về bốc mùi hết rồi. Tôi nằm trên cửa nói chuyện với anh. Cố Ngôn không quay đầu lại cũng không có âm thanh. Anh ấy đã không nói chuyện kể từ khi biến thành một thây ma. Tôi nghĩ anh ấy bị mất chức năng ngôn ngữ. Nhưng tôi biết anh ấy hiểu tôi. Anh ấy hẳn là vẫn giữ được ý thức của con người. Ngày 15 ngày tận thế, cái chốt của căn hộ này, thi thể đã được xử lý sạch sẽ. Ngay cả những người nằm trên mặt đất cũng không còn nữa. Thế giới này dường như chỉ còn lại mình tôi. Cho dù tôi hét lên thế nào, không có phản hồi. Ngay cả thây ma cũng không. Không, vẫn còn Cố Ngôn vẫn canh giữ ở cửa. Nhưng anh ấy không chịu gặp tôi. Tôi lúc này không thể chịu nổi một thế giới cô đơn như vậy. Thế là tôi lặng lẽ trốn sau cánh cửa. Tôi biết Cố Ngôn chắc chắn sẽ lợi dụng lúc tôi ngủ, nhét thức ăn vào,
Quả nhiên đêm khuya cửa chậm rãi mở ra. Trong tay Cố Ngôn cầm một túi đồ. Vào đi. Tôi nắm lấy tay anh ấy và kéo anh ấy vào nhà. Nhưng đôi mắt trắng xám của anh ấy nhìn thẳng vào tôi. Với sự ham muốn bản năng khát máu của thây ma, mặc dù đã chuẩn bị tâm lý, tôi vẫn sợ hãi liên tục lùi lại. Tôi có thể cảm thấy anh ấy run rẩy dữ dội, dường như đang ngăn chặn bản năng khát máu. Đột nhiên anh ấy gầm gừ và chạy ra khỏi cửa, lại đập mạnh cửa. Chồng, sao anh không chịu gặp em? Tôi nhìn qua mắt mèo, chỉ thấy lưng anh ấy vẫn không nhận được phản hồi của anh ấy, chỉ cứng nhắc như một bức tượng. Bảo vệ ngôi nhà của chúng tôi. Bạn trai tôi biến thành thây ma, nhưng vẫn canh gác tôi ở cửa. Bạn trai mặc dù biến thành thây ma, nhưng vẫn nhớ tôi. Mỗi ngày đều cho tôi đồ ăn vào nửa đêm. Tôi đã sống 30 ngày trong ngày tận thế. Nhưng ý nghĩa cuộc sống của tôi trở nên trống rỗng. Mỗi ngày là một nỗi đau. Tôi thà cùng Cố Ngôn biến thành thây ma. Có lẽ biến thành thây ma ngược lại có thể giải thoát đi. Tôi đi ra cửa nhìn mắt mèo, phát hiện Cố Ngôn không đứng ngoài cửa, và hành lang yên tĩnh khủng khiếp. Cảm giác cô đơn và sợ hãi không có sự phụ thuộc, trái tim tỏa ra từ trong ra ngoài, làm tôi không thể chịu nổi. Tôi nghĩ rằng tòa nhà này ít nhất đã được Cố Ngôn dọn dẹp. Chắc là an toàn rồi nên quyết định ra ngoài tìm anh ấy. Tôi từ từ mở cửa. Trong hành lang có mùi máu và mùi hôi thối, làm người ta muốn nôn. Cố Ngôn, anh ở đâu? Tôi nhẹ nhàng hét lên, nhưng không nhận được bất kỳ phản hồi nào. Thế là tôi tiếp tục đi. Có lẽ anh xuống dưới nhà để tìm đồ tiếp tế. Đột nhiên tôi mơ hồ nghe thấy tiếng rít của thây ma. Cố Ngôn, là anh sao? Tiếng gầm đó càng ngày càng gần, càng ngày càng nhanh. Đột nhiên một cái bóng đen xuất hiện trước mặt. Cố Ngôn, là anh sao? Đừng làm em sợ nữa. Tôi sợ, tôi đứng yên tại chỗ không dám đi tiếp nữa. Tiếng bước chân vang lên, cái bóng đang tiến về phía tôi. Không phải Cố Ngôn, là thây ma, chạy đi, tôi hét to trong lòng. Nhưng tôi sợ đến nỗi không thể cử động được. Ngơ ra ở yên tại chỗ, chỉ thấy cương thi nhanh chóng hướng về phía tôi. Tôi sợ đến mức nhắm mắt lại. Cũng không biết có phải là sợ quá không, chỉ cảm thấy một chút choáng váng, bóng tối trước mắt, ngất đi. Khi tôi thức dậy, tôi thấy mình đang nằm trên ghế sofa của nhà mình. Cố Ngôn đứng bên cạnh, phát ra những tiếng gầm thấp. Chồng, tôi đứng dậy và nhảy vào vòng tay anh ấy. Em không muốn anh canh cửa mỗi ngày. Nếu một ngày nào đó anh không nhịn được thì cắn em đi. Em thà làm thây ma cùng anh. Cũng không muốn sống cô đơn như vậy nữa. Anh ấy đẩy tôi ra và quay lại. Thân thể không ngừng run rẩy. Tiếng gầm thấp phát ra mạnh hơn. Tôi biết, anh ấy đang cố gắng kiềm chế mong muốn làm tổn thương tôi. Thực ra, vào ngày tận thế, cái chết với tôi cũng không phải là chuyện đáng sợ như vậy. Nhưng Cố Ngôn muốn tôi sống. Mỗi khi tôi bày tỏ ý định trở thành một thây ma, anh ấy có vẻ rất tức giận, luôn gầm gừ. Mỗi ngày cứ như vậy, trong tất cả các loại cực đoan giữa tôi và bạn trai thây ma. Sau nửa năm, ý thức của Cố Ngôn, cuối cùng tôi cũng có thể xuống lầu. Có lẽ anh ấy nghĩ rằng tất cả các thây ma xung quanh đây đã bị anh giải quyết rồi. Chúng tôi đến cửa hàng tiện lợi ở tầng dưới, chuẩn bị thu thập một số vật tư. Cửa hàng tiện lợi trông còn nguyên vẹn, không có dấu hiệu mất mát. Có rất nhiều thức ăn trên kệ. Cố Ngôn không rời đi, ở bên cạnh bảo vệ tôi. Là người sống còn có người sống. Tôi quay đầu nhìn, hóa ra là một người trung niên cầm vũ khí. Móm súng đen ngừng lại, chĩa về phía Cố Ngôn. Cô bé chạy đi, phía sau cô có thây ma. Chú muốn gì? Tôi gần như vô thức đứng trước mặt Cố Ngôn, mở rộng cánh tay nhìn chằm chằm vào người trung niên kia. Cô gái nhỏ, phía sau cô không phải là thây ma sao? Người trung niên nghi hoặc hỏi. Vậy thì sao? Anh ấy là chồng tôi, anh ấy sẽ không làm hại con người. Thực ra tôi rất sợ, nếu hắn không nói liền rớt Cố Ngôn. Phải làm sao? Cô gái nhỏ, nếu cô không tránh ra nữa, cái thây ma đó sẽ ăn thịt cô. Anh ấy sẽ không ăn tôi, anh ấy là chồng tôi. Anh ấy luôn bảo vệ tôi. Làm ơn đi, đừng làm tổn thương chồng tôi. Anh ấy chưa từng cắn ai, cũng chưa ăn. Cô gái nhỏ, đừng ngốc nữa. Nếu cô muốn đi theo con đường riêng của mình, tôi đành phải xử lý cùng với cô. Xác sống tuyệt đối không được để lại. Nói xong hắn chậm rãi tiến lại gần tôi. Nhưng hắn không dừng bước, mà là càng đi càng gần, và giơ súng lên và nạp đạn. Xem ra hắn thật sự chuẩn bị động thủ với tôi. Cố Ngôn đột nhiên bước tới trước mặt tôi. Cùng với tiếng gầm gừ của anh ấy, cố gắng lao về phía người trung niên. Chỉ nghe thấy tiếng nổ. Đầu của Cố Ngôn bị nổ tung, ngã xuống đất.
Máu của anh bắn tung tóe trên mặt tôi. Tôi đột nhiên như mất hồn. Ngây ngốc nhìn chằm chằm vào thân thể của Cố Ngôn. Xác sống luôn là xác sống. Cho dù bây giờ không làm hại cô, cũng chỉ là tạm thời. Cô phải biết hắn không còn là con người nữa. Có lẽ là vừa biến thành thây ma nên còn chút ý thức. Khi hắn mất toàn bộ ký ức, nó vẫn sẽ làm tổn thương cô. Tôi không trả lời. Cũng không biết trả lời thế nào. Cô bé đừng nhìn nữa. Đi với tôi. Chúng tôi đã thiết lập một khu vực an toàn. Hãy sống với chúng tôi. Có rất nhiều người sống ở đó. Sự tức giận và đau buồn trong trái tim tôi đan xen vào nhau. Đột nhiên một kế hoạch xấu xa xuất hiện trong tôi. Được rồi, tôi sẽ quay lại với các người. Tôi lặng lẽ lau một nắm máu, liếm vào miệng. Trong ngày tận thế, nếu tôi không có Cố Ngôn, vậy thì tôi đã mất lý do duy nhất để sống. Sau khi vào khu vực an toàn, tôi đã biến thành thây ma. Tôi cũng không biết có phải báo thù thành công không. Bởi vì sau khi thi hóa tôi cũng không có ý thức.